nhiều. At first, I decided to become a volunteer, and I thought Asia for me would be very interesting. And then I recognized that I also could go to Vietnam, and then I applied for going to Hanoi, and thought that it would be nice to get to know to the country my father is coming from. That's why. But at first I wanted to be a volunteer. It's not and go somewhere else than Germany, but it's not at first coming to Vietnam. Just to apply for the GIZ, it has several steps, and in the end I recognized that they have a ballet. They are searching for a ballet teacher in Hanoi, and this fit to me very perfectly. So I was very happy when they said it's okay and I can take this job. Số 4. Cô không hiểu hết. Là Dạy mua cho người lớn dễ hơn vì em nói tiếng Anh được, nhưng mà ở đây không được vì hai con không hiểu được tiếng Anh, nên em phải nói tiếng Việt, và tính toán em không hiểu hai con. Thế Danny có thích lấy cái ảnh này không? To. Có. Thích cái nào ông tặng đưa về nước. Đấy, mấy Chào ảnh. xin. Khi mà giải phóng miền Nam xong thì là cái đoàn 559 mới cho bố Danny sang Đức. Bây giờ gọi là học công nhân kỹ thuật. Hồi đấy gặp nhau, gặp mẹ, gặp Annette, mẹ của Danny là đoàn thanh niên dân chủ Đức, JDF. Thế xong gặp nhau ở đấy thì thích. Thì bố cháu thì giai đoạn còn Đông Đức thì bố cháu là vừa là học lúc đấy là đã đi làm, sau đó là trở thành giáo viên dạy nghề với dạy tiếng Đức cho các sinh viên và các cái anh em xuất khẩu lao động từ Việt Nam sang. Mới sang ông đặt kế hoạch là 6 tháng phải biết được tiếng Việt giao dịch thông thường, nhưng bây giờ nói còn ít. 6 tháng, bây giờ hết rồi, sắp hết rồi, 1 năm rồi. Như thế là rất tốt rồi, Vậy cố gắng học thêm. Bởi vì tiếng Việt là tiếng khó. Bây giờ cả gia đình nói rất nhanh, nhưng em không hiểu hết. Danny với cả kể cả em và Danny thì thực ra là từ lâu cũng hướng về, tức là có một ý thức là mình có một cái dòng máu Việt, tức là từ lâu đã hướng về, nhưng mà thực ra cái rào cản đầu tiên của các cháu là ngôn ngữ. Đấy là rào cản ngôn ngữ, vì nó có một thực tế là các cái gia đình mà có bố Việt mà mẹ Đức ấy, thì trẻ con thường nói tiếng Việt kém hơn là gia đình mà có bố Đức mẹ Việt. Thường mẹ thì chịu khó dạy hơn, bố thì đi làm vất vả đâm ra về ít dạy. Yeah, one thing I can say when I arrived here, I barely knew somebody, and they welcomed me like a real family member. From the first second on, they said, feel like home here. Do everything you want, take everything you need, ask for everything you want. We are here, so it was a nice experience. Because it was a bit weird because it's a big family and I got to know lots of people, and it took a long time to remember the names or how to call them. Chu, Bak, Go, what else? MT, and I was very confused about calling some of my younger cousins M, but they are older than me, and but now I'm used to it. It's okay. Sometimes I make mistakes because I'm tired or something, and that's okay. Danny còn đặt hàng mấy món này không? Nem này, rồi còn là nốt này, thích ăn chả là nốt này.
rau muống xào tỏi này, bí xào tỏi. Với còn đậu phụ có sốt cà chua, không làm được đậu phụ sốt cà chua này. Không có hả? Có 2 triệu. Linh ngồi dậy sang bên đây. Có khoe không? Yeah. Phải cho chị. Bé đấy là chú, đây là cháu. Chị đừng thương. Đồ ăn gì em thích nhất? Rau muống. Rau muống. Đậu phụ sốt cà chua. Hôm nay có đầu mà này hôm nay có mang máy ảnh xuống đây không? Không gì gì. Để chụp cả gia đình. Big. Okay. In front of the house. Được không? Còn mua nguồn nước không? Đây là của thầy Hậu, đây là quê của gia đình cô. Và cô chưa biết khi nào cô về Việt Nam. Nhưng mà cô rất thích dạy mưa ballet cho hai em. Vì hai em tập các cô rất ngoan. Và cô hy vọng hai con cũng thích và mưa ballet có vui vẻ không? Ok. Nên cô cũng vui vẻ. Nào, cô nói xin chào thân thiết. Chúc mày khỏe. Chúc mày khỏe. Bye bye. Bye bye. Finish. I think there are a lot of things, and I take back a lot of friends. What means a lot. I met some people here and we got very close, and so I think some of them will stay in my heart, and maybe also the contact. The next years I will study at university in Berlin, if I get a place. And I want to study in Berlin at the Humboldt University. And it's Regionalstudien in Africa, so this means I will concentrate my studies on Southeast Asia, and there I also can study Vietnamese. Is that I want to travel around the world, because now I saw 3 countries now. Yeah, I was in Laos and in Cambodia and Vietnam. And I recognize that it's really interesting to travel through some countries and to see a tiny sparkle of the people who live there and a little bit of the culture. I really like that, to get to know things who are different than in Germany, and maybe to take some good things from it, some things I like to take for myself to be a better person. Sounds a bit, yeah, it's a bit bad.